Chào các bạn có tin rằng quái vật biển thật sự tồn tại? Bạn đã nghe về Leviathan, sinh vật biển đáng sợ được nhắc đến trong các truyền thuyết hàng ngàn năm trước. Nhưng một điều kỳ lạ, khi nhìn vào bản đồ Google Maps, một số người đã phát hiện ra quần đảo Nam Georgia, một hình dạng giống y hệt một sinh vật biển khổng lồ. Phải chăng đây là hóa thạch của Leviathan hay chỉ là một sự trùng hợp của thiên nhiên? Không chỉ vậy, nhiều thủy thủ đã gặp những hiện tượng kỳ lạ khi đi qua vùng biển này. Chúng ta hãy cùng nhau khám phá bí ẩn ngay bây giờ. Leviathan, một cái tên gợi lên nỗi khiếp sợ từ hàng ngàn năm trước. Nó được nhắc đến trong Kinh Thánh là một sinh vật khổng lồ có thể nuốt chửng một con tàu chỉ trong chớp mắt. Nó được mô tả là có lớp vảy cứng như sắt, hơi thở phun ra lửa và có sức mạnh vô địch dưới đại dương. Nhưng không chỉ trong Kinh Thánh, Leviathan còn xuất hiện trong nhiều nền văn hóa khác. Trong thần thoại Bắc Âu, có con rắn biển khổng lồ bao quanh thế giới, chờ đợi ngày tận thế Ragnarok để nổi dậy. Ở Nhật Bản có Umibozu, một bóng ma biển bí ẩn thường lật úp tàu thuyền giữa đại dương. Trong truyền thuyết Hy Lạp có Kraken, một quái vật biển khổng lồ chuyên tấn công các thủy thủ xấu số. Liệu những câu chuyện này chỉ là huyền thoại hay chúng phản ánh một thực tế đáng sợ hơn? Phải chăng Leviathan thực sự đã từng tồn tại, và nếu có, liệu có thể có để lại dấu vết nào trên trái đất? Câu trả lời có thể nằm ở quần đảo Nam Georgia. Khi nhìn vào bản đồ Google Maps, một điều kỳ lạ xuất hiện. Hòn đảo Nam Georgia với đường nét uốn lượn trông giống như một con quái vật đang say ngủ dưới biển sâu. Hãy quan sát kỹ hơn. Phần đầu nhô lên giống như mõm của một sinh vật khổng lồ, cơ thể uốn lượn giống như con rắn dài đang chìm dưới nước. Phần đuôi kéo dài hoàn toàn trùng khớp với hình dạng của Leviathan trong các tranh vẽ cổ. Hòn đảo bị bao phủ bởi băng tuyết làm dấy lên giả thuyết cho rằng một sinh vật khổng lồ có thể đã bị đóng băng ở đây từ hàng nghìn năm trước. Nhưng liệu có thể nào đây thật sự là một Leviathan đã hóa đá, hay chỉ là sự trùng hợp của tự nhiên? Theo các nhà địa chất, quần đảo Nam Georgia thực chất không phải là một sinh vật biển, mà là một phần của một chuỗi núi ngầm khổng lồ. Nó được hình thành từ hoạt động kiến tạo địa chất của hai mảng vỏ trái đất va chạm nhau hàng triệu năm trước. Hòn đảo này có núi cao băng tuyết bao phủ và là nơi sinh sống của nhiều loài động vật hoang dã như hài cẩu và chim cánh cụt. Vậy tại sao nhiều người lại thấy nó giống Leviathan? Đây là một hiện tượng tâm lý gọi là pareidolia. Khi não bộ con người có xu hướng nhận diện các hình ảnh quen thuộc từ những hình dạng ngẫu nhiên, cũng giống như cách chúng ta nhìn lên bầu trời và thấy hình dạng động vật trong các đám mây. Nhưng nếu đây chỉ là hình dạng hiện tượng tự nhiên, thì tại sao cảm giác kỳ lạ về hòn đảo này vẫn tồn tại dai dẳng? Dù khoa học đã giải thích sự hình thành của quần đảo Nam Georgia, vẫn còn những bí ẩn chưa ai có thể lý giải. Sóng âm dưới đáy biển Nam Đại Tây Dương. Một số nhà khoa học từng ghi nhận những tín hiệu âm thanh lạ phát ra từ khu vực gần hòn đảo này. Chúng đến từ đâu? Có phải là dấu vết của một sinh vật nào đó vẫn đang ẩn mình? Những khu vực chưa được khám phá, phần lớn quần đảo Georgia vẫn còn hoang sơ, chưa có nhiều đoàn thám hiểm đặt chân đến. Ai biết được liệu có thứ gì đang bị chôn vùi dưới lớp băng tuyết vĩnh cửu hay không? Có một câu chuyện nổi tiếng từng được lưu truyền trong giới thủy thủ. Năm 1983, một chiếc tàu đánh cá của Argentina bị mất tích gần quần đảo Nam Georgia. 2 tuần sau, tàu được tìm thấy dạt vào một bờ biển hoang vắng, nhưng không có bất kỳ một ai trên tàu. Trên tàu vẫn còn nguyên thức ăn, nước uống, thậm chí động cơ vẫn hoạt động, nhưng toàn bộ thủy thủ đoàn biến mất không dấu vết. Điều đáng sợ hơn là nhật ký hành trình của họ kết thúc bằng một dòng chữ kỳ lạ:
Chúng tôi thấy một thứ gì đó, nó không thuộc về thế giới này. Kể từ đó, nhiều câu chuyện khác cũng xuất hiện khiến khu vực này bí ẩn lại càng bí ẩn hơn. Khoa học có thể giải thích một số điều, nhưng vẫn còn đó câu hỏi chưa có lời giải đáp. Bạn nghĩ sao? Leviathan có thật hay không? Bạn có tin rằng một sinh vật khổng lồ vẫn đang ẩn nấp dưới vùng biển này? Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.